Chào cả nhà nha. Hôm nay mình mời cả nhà ăn bánh đủ loại bánh đó cả nhà. Bánh mochi, rồi bánh trà xanh, rồi bánh kem trái cây, bánh su với lại mình kết hợp với cherry. Giờ mình mời cả nhà cùng ăn nha. Su kem. Đây là bánh mochi kem. Đây là bánh kem trà xanh nha cả nhà. Ở trên là có một lớp lau câu. Đây là bánh kem trái cây tươi này cả nhà. Mứt dâu. Trà xanh matcha nhân đậu đỏ nha cả nhà. Nó mềm mà nó mịn cả nhà. Bánh này là nó vừa ăn luôn chứ nó không có ngọt gì mấy.
Cherry mùa này đang rõ ở nhà cho nên rất là rẻ. Tươi xanh cả nhà. Cherry này nó có hai loại nữa nha, có loại cherry màu vàng nữa. Nhìn trái nó bóng cả nhà. Trái này bự. Mình xin kết thúc video tại đây nha. Bye bye cả nhà.